Ý cảnh mệnh của ta kết hợp với đại trận, lấy vạn hồn làm nhiên liệu, có thể đi sâu vào dòng sông vận mệnh, thay đổi vận mệnh ngươi đã trải qua sang cho ta. Mọi thứ ngươi sở hữu đều sẽ trở thành vật trong túi của ta. Sao ngay cả thuộc tính thu hồn cũng? Ngươi cuối cùng sẽ trở thành vật lót đường cho vĩnh dạ của ta tiến giai. Tu chân rút cấp 5. Vương Lâm, ta muốn ngươi trơ mắt nhìn mọi thứ của mình bị ta chiếm đoạt từng chút một, cuối cùng không còn gì cả. Trong sự dày vò vô tận mà quỳ xuống cầu xin, chỉ cầu một cái chết. Mọi thứ của ta đều đã bị hắn tính toán hết. Nếu đã như vậy, vậy thì chỉ còn lại một chiêu cuối cùng. Những con rối này thuộc về ta. Uyển Nhi, Uyển Nhi là trận nhãn kết nối ta với đại trận. Thứ duy nhất hắn không thể chiếm đoạt bây giờ chính là quá khứ của ta và Uyển Nhi. Hiện tại vận mệnh của ta và ngươi cùng một quỹ đạo, đoạt được năng lực của ngươi dễ như trở bàn tay. Tại ngươi thì sao chứ? Trăm nghe không bằng một thấy. Đây chính là cực cảnh. Thật là nóng vội. Vương Lâm, ngươi đoán xem 6.000 năm qua, các đời tiên tổ vĩnh dạ của ta đã lĩnh ngộ bao nhiêu loại ý cảnh. Mê thức ý cảnh, hải chí ý cảnh, u hồn ý cảnh. Đủ rồi. Cuối cùng cũng không nhìn được mà phóng thích ý cảnh rồi. Vương Lâm, ngươi đã từng nếm qua hương vị ý cảnh của chính mình chưa? Xin được ký thuyết minh tại website yanhh3d.net. Biến trận.
Không hổ là thân thể của thần. Chiếm đoạt nó quả thật đã tốn của ta một ít thời gian. Thân thể của thần của ngươi thuộc về ta, không còn gì cả. Xương cốt bẻ nát, nguyên thần trọng thương, sống không bằng chết. Bây giờ chính là thời cơ phá hủy Trần Nhãn. Viễn Nhi, sư huynh cẩn thận. Vương Lâm, các ngươi quả thực tính toán không sót một chi tiết nào, nhưng thần đạo thuật của Chiến Thần Điện xem qua liền quên, không thể miêu tả, lại không phải thứ các ngươi có thể hiểu. Cho nên các ngươi không biết, bổn tôn cũng có thần thức. Ta và bổn tôn không phải là phân thân đơn giản, mà là do thần đạo thuật hóa thành. Sự tồn tại đặc biệt không phân biệt chủ thứ với ta. Ngươi chiếm đoạt thân thể của thần, thân thức của thần cũng theo đó xâm nhập vào thức hải của ngươi. Ẩn trận 2. Ngươi đã mất đi thân thể của thần, dù có thần thức của thần thì sao chứ? Chẳng qua là tốn thêm chút thời gian luyện hóa. Sư huynh, đây là Thiên Căn Nguyệt Quật Lục Thập Tứ Quái Trận, phá hủy 4 trận nhạn của nó là có thể phá trận. Mùi nói, ta công. Trí dịch hồ khôn, Tây Nam không vị. Lào hồ khảm, chính bắc khảm vị. Chiến hồ càng, đủ rồi. Sáng trận. Sư huynh cẩn thận.
Uyển Nhi, đến nước này, ta sẽ tự tay phá hủy trận nhãn của đại trận này. Cùng nhau chết đi. Sáu ngàn năm đại kế của Ma Thành sao có thể bị ngươi hủy hoại? Ma Thành hưng suy, liên quan gì đến ta? Ta không cam tâm. Sư huynh, không. Thần đạo thuật, cả đời ta chỉ sai một lần này. 6.000 năm ẩn mình chỉ còn một bước nữa thôi. Chỉ còn một bước nữa thôi. Vĩnh dạ, bất diệt. Vĩnh dạ sẽ không tử diệt. Uyển Nhi thuyết minh tại website yanhh3d.net. Một lần kết anh thất bại, không cần nản lòng. Nhớ kỹ bí quyết ta nói với muội. Dùng tốt pháp bảo ta để lại thêm đan dược của Vân Thiên Tông. Sư huynh, Uyển Nhi đảm bảo lần sau kết anh nhất định sẽ thành công. Sư huynh, có thể yên tâm rời đi. Ta nhất định sẽ mau chóng trở về. Sư huynh không cần lo lắng. Con đường tu hành dài đằng đẵng, Uyển Nhi nguyện cùng sư huynh đi qua. Không phải chỉ một sớm một chiều.